Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Simpson Sài Gòn Channel ha. Thì lâu rồi chúng ta mới lại gặp nhau đúng nè. Do dạo này là mình bận khá là nhiều công việc nên mình không có nhiều thời gian để ra các video phục vụ cho các bạn. Nhưng mà hôm nay chúng ta gặp nhau là rất là vui rồi. Good morning Việt Nam. Hello các bạn. Này một buổi sáng đầu tháng 12 các bạn. Thời tiết khá là lạnh. Ở Sài Gòn mà nhiệt độ dưới 25 độ C là được coi là lạnh rồi đó các bạn. Lạnh quá. Xe Simpson của mình thì mấy tháng nay mình đi làm cũng nhiều, cho nên là mình không có thời gian để mà chăm sóc cho em nó. Thôi thì chúng ta sẽ cùng xem qua cái xe Simpson của mình trước khi vào chủ đề chính của ngày hôm nay ha. Thì trước mặt các bạn đây đó chính là chiếc bình xăng con 16N111 do BVF sản xuất. Thì đối với lại những người chơi xe Simpson thì đã không còn xa lạ với chiếc bình xăng con này, bởi vì đây là chiếc bình xăng con zin dành cho dòng xe Simpson này. Thì nếu như các bạn đã chơi Simpson đủ lâu thì chắc có lẽ các bạn cũng đã ít nhiều trải nghiệm qua cái cảm giác là mệt mỏi khi canh chỉnh xăng gió cho dòng xe này. Thì các bạn cũng có thể nhìn vào những con vít chỉnh gió chỉnh xăng cho cái chiếc bình xăng con của mình, thì các bạn cũng đã đủ thấy là mình cũng đã canh chỉnh rất là nhiều đối lại chiếc bình xăng con này rồi. Và cái việc này không chỉ riêng chúng ta đã trải qua, mà đối với lại những người Đức, người ta cũng đã từng trải qua như vậy. Và thậm chí người Đức người ta còn gọi việc canh chỉnh xăng gió cho dòng xe Simpson này là một trò chơi may rủi các bạn à. Rồi thì nếu như các bạn là sử dụng xe Simpson và các bạn đã cảm thấy là thật là khó khăn trong cái vấn đề mà canh chỉnh xăng gió cho cái bình xăng con nguyên bản 16N111 và bình 16N34 của xe Simpson đó, thì các bạn cũng đừng có quá lo lắng, thì chúng ta luôn luôn có những cái sự lựa chọn khác và những cái sự thay thế khác. Ví dụ như hôm nay mình và các bạn ta sẽ cùng trải nghiệm một cái bình xăng con mới nhưng mà cũng dành cho xe Simpson luôn. Đây, đó chính là bình xăng con AMAL, hay tiếng Anh còn gọi là Aman. Thì cái bình xăng con này á là do Anh Quốc người ta tạo ra, do một cái xưởng cơ khí về mô tô của nước Anh á, ở Birmingham vào những năm 1927, là cái hãng Aman này. Thì cái bình xăng con Aman này nó có gì khác biệt mà người ta bảo là nó dễ canh chỉnh hơn so với lại cái bình 16N111 của xe Simpson, thì chúng ta sẽ cùng xem qua ha các bạn, tại vì cái này cũng là lần đầu tiên mình sử dụng nó. Rồi ok, ta sẽ cùng mở hộp ra ha. Đây, đây rồi. Đó. Đây cũng có vẻ chắc chắn ha các bạn. Đó. Có hai cái dây ống ở đây để làm gì đây? Có thể là để thoát khí, thông hơi. Rồi bạn xem, đây là ốc chỉnh guarantee, còn đây là ốc gió. Ta có thể so sánh với chiếc bình 16N111. Rồi mời cameraman đến gần đây. Đó, ta thể xem nè. Đây. Rồi ok, vậy thì bây giờ mình sẽ lắp chiếc bình xăng con này thay thế cho cái bình xăng con 16N111 của xe Simpson mình ha. Và chúng ta sẽ cùng xem nó nổ guarantee cũng như là cái âm thanh nó như thế nào ha. Ok, bắt đầu thôi.
sẽ mở ra và chúng ta sẽ cùng so sánh cái ruột ở bên trong của bình xăng Aman này với lại bình 16N1 11 ha. Chúng ta sẽ xem nó có gì khác biệt ha. Rồi, ok, còn mở ra nha. Đó. Ok. Đây. Xem bên trong này, để xem nè. Phao thì bằng nhựa hả các bạn? Đây, ta sẽ xem hai cái luôn. Đó, phao nhựa là giống, rất là giống lại bình của xe Honda ha các bạn, nghĩa là tạo nên cái độ chắc chắn hơn. Đó, xem nè. Rồi, ok, phía trong của hai thằng sẽ như thế này. Bây giờ chúng ta sẽ so sánh đến cái bộ phận kim ở trong hả các bạn. Đây mình sẽ mở ra. Rồi bạn xem nè. Lò xo của nó nè các bạn, khá là to luôn ha. Còn đây là lò xo của bình 16N1. Đó, lò xo của nó. Rồi đây là cái cái bích tông của 16N1. Ok, sẽ cùng xem bích tông của bình này. Đấy. Wow. Cái bích tông của nó rất là to luôn các bạn. Và đây là cái kim của nó. Đó, kim xăng của nó nè. Đây, kim xăng của 16N1. Đó, và đây là kim xăng của Aman. Đó, xem này. Rất là to luôn. Rồi, vậy thì liệu cái bình Aman này nó hoạt động có tốt hơn hay không? Tại vì bên Ba Lan người ta xài cái bình Aman này rất là nhiều luôn các bạn. Các xe Simpson bên Ba Lan xài bình này rất là nhiều luôn. Thì họ cũng đánh giá đây là một cái loại bình rất là tốt và dễ căn chỉnh xăng gió hơn là bình 16N1 11. Ok, thì ta sẽ thử xem có thật là như vậy không ha. Ok, bắt đầu lắp đặt. Ok các bạn, thì là sau một hồi lắp đặt thì cuối cùng đây sẽ là thành quả nè các bạn. Đó, thì mình cũng thay cái vườn khác luôn, tại vì là do nãy thay cái bình xăng á, nhớt với lại xăng nó bắn vô cho nên phải thay vườn khác luôn. Rồi ok, thôi giờ mình sẽ nổ máy để các bạn xem ha. Rồi. Ok các bạn, như vậy là mình cũng vừa mới chạy thử, test thử cái bình xăng con Aman này. Thì cái cảm nhận ban đầu của mình khi mà lắp đặt cũng như là chạy thử cái bình xăng con này á, đó là thứ nhất, lắp đặt là nó khá là đơn giản, canh chỉnh cũng khá là đơn giản luôn các bạn. Nó giống như các bạn canh chỉnh cái bình xăng con Honda, xe máy Honda, xe phổ thông của mình bình thường như thế nào thì canh chỉnh cái bình này nó cũng như vậy luôn.
Rồi, còn về cái phần mà mình chạy thử á, thì mình cảm nhận như thế này, đó là cái ga đầu của nó rất là bốc, nó không có bị hập ga đầu giống như là chế hòa khí 16N1, 11 ha. Đó, nó có cảm giác giống như là các bạn chạy cái bình xăng con mà 16N1, 11 của Made in Đài Loan đó các bạn. Đó, nó có cảm giác vậy, có nghĩa là cái ga đầu của nó rất là mạnh đó, rất là mượt luôn ha. Rồi thì đó là cái cảm nhận của mình như vậy. Thì trước mắt là như thế, thì mình thấy là mỗi cái bình xăng con nó đều có những cái hay của nó. Ví dụ như bình 16N1, 11 á, thì là nó có cái dáng dấp của những chiếc bình xăng con cổ điển ha, với lại dù sao nó cũng là cái bình xăng con zin dành cho Simpson. Còn về cái bình xăng con Aman này thì đó là nó mang tính chất là cải tiến rồi, cho nên bạn thấy là hình dáng của nó là có vẻ là hiện đại hơn nè, bạn thấy nè. Đó, nó có vẻ được trau chuốt hơn, rồi hiện đại hóa hơn một chút. Đó thì đó là cái sự cải tiến. Đó thì mỗi bình xăng con nó đều có những cái hay. Thì anh em nào thích bình xăng con zin thì mình vẫn chơi bình xăng con zin. Còn nếu mà chúng ta muốn thử cảm giác khác, hoặc là chúng ta đã quá mệt mỏi, quá khó khăn trong việc canh chỉnh xăng gió cho bình xăng con zin rồi á, thì có thể thử qua cái dòng bình xăng con Aman này ha. Rồi thì video của mình đến đây cũng xin kết thúc. Mình rất là cảm ơn các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi kênh của mình. Nếu các bạn thấy hay, các bạn có thể subscribe kênh của mình và like cho mình một like để mình có thêm động lực ra thêm nhiều video hay hơn, phục vụ các bạn nhiều hơn. Rồi thì video này chắc cũng ra là gần dịp Noel rồi, cho nên là mình cũng xin chúc các bạn và gia đình có một mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc. Rồi, Merry Christmas, bye.